Kim Tống giao tranh. Do yếu thế, hàng ngàn người trong hoàng thất Tống triều bị bắt giữ. Trong đó có cả Như Phúc là Tống quốc đế cơ và Di Thái hậu là mẹ ruột của Tống Cao Tông hoàng đế. Hai người bị đưa vào Tẩy Y viện làm trò tiêu khiển cho quân Kim. Như Phúc may mắn trốn thoát về Lâm An, được khôi phục danh phận công chúa của mình. Sau khi hai nước ký hòa nghị, Thái hậu cũng được trở về đất Tống. Vì lo sợ Như Phúc tiết lộ chuyện cũ, đó là nỗi ô nhục của hoàng gia sẽ trở thành trò cười của thiên hạ, nên đã vu khống với hoàng thượng rằng Như Phúc là kẻ giả mạo. Nàng bị giam lỏng tại Nguyệt Lâu, chờ đại lý tự tra án. Gác lâu Tây, Nguyệt Lâu cứ khóa then cài. Nhìn tuyết rơi phủ đầy, sương thấm đôi vai gầy. Lệ sầu tuôn ngàn ngôi, thời gian vẫn đang dần trôi. Thương nhớ chàng xóa xa nghẹn ngào, tim như khúc quặn đau. Tống ban sầu phải vương hoàng tình, giam lóng nơi cung đình. Như Phúc. Thế Trung Phò Mã, làm sao chàng có thể vào đây được? Hoàng thượng cho phép ta vào thăm nàng. Phò Mã, thiếp bị quan. Đến bây giờ thiếp cũng không hiểu vì sao Di Thái hậu lại một mực cho rằng Như Phúc đế cơ đã chết, còn thiếp là kẻ giả mạo, trong khi thiếp và người đã từng gặp nhau khi còn lưu lạc ở Kim Quốc. Như Phúc à, ta tin nàng. Hoàng thượng cũng tin nàng, nên mới không tước bỏ xưng hiệu đế cơ, mà chỉ giam lỏng nàng ở Nguyệt Lâu này để chờ đại lý tự thẩm án. Ta nghe mấy ngày nay cung nhân báo nàng chẳng buồn ăn uống. Đến đây, ta có mang chén canh sâm cho nàng nè. Đa tạ Phò Mã. Như Phúc, trông thấy nàng, ta lại nhớ ngày đầu mình gặp gỡ. Manh hàng ý cô lẻ giữa trời đông, trời cũng thương reo rắt tiếng tơ lòng. Kẻ lỡ bước lát đường vào lối mong. Lúc ấy ta chỉ muốn sưởi ấm cho ai bằng ngọn lửa tim. Mình ôm trọn cuộc tình ngập ngừng khi chớm yêu, tiếng tơ dệt dịu ngỡ như tiêu thiêu ru ta quên ngày tháng.
công hầu, chỉ mong tâm đầu lời thề luôn khắc sâu. Bao dòng cuộc đời quyết không xa rời, ta bên nhau trọn kiếp. Chỉ e duyên đầu gãy đôi nhịp cầu, sầm thương ly sầu. Trăm thương nhàn nhớ dinh việc ngàn đời, mãi mãi chia lìa nhau. Dù mọi sự có như thế nào, ta vẫn sẽ ở bên nàng. À, Thế Trung, chàng đã tìm gặp Hỷ Nhi chưa? Hỷ Nhi đã theo thiếp từ nhỏ đến lớn, từ Đại Tống cho đến Kim Quốc. Chỉ cần tìm thấy Hỷ Nhi thì mọi chuyện sẽ được sáng tỏ. Ta đã tìm thấy Hỷ Nhi rồi. Chàng đã đưa Hỷ Nhi đến gặp Hoàng huynh chưa? Hoàng thượng cũng đã gặp rồi. Vậy người đã biết được sự thật. Tại sao người vẫn giam thiếp ở Nguyệt Lâu này? Như Phúc, vì vụ án của nàng đã gây chấn động khắp kinh thành, nên ngài muốn đợi đến buổi thượng triều sáng mai, đưa Hỷ Nhi đến trước sân rồng Thẩm Án, rửa sạch hàm oan cho nàng và bác bỏ lời đồn của thiên hạ. Thế thì hay quá. Chỉ cần đến sáng mai là thiếp sẽ không còn bị giam ở đây nữa. Phải. Sáng ngày mai nàng sẽ không còn ở đây nữa. Phò mã, tại sao chàng lại khóc? Như Phúc, Như Phúc ơi, nếu một ngày ta lối đạo phu thế, chẳng phải do lòng không trọn niềm yêu, mà bất đắc dĩ phải để nàng khổ hận đời qua, thì nàng có quan trách ta. Thiếp chịu hàm quan chàng luôn bên cạnh, tình trường yêu thương không phút xa rời, dù giật đôi sao dời. Giờ trách chồng lối đạo tào khang, chàng nào giống vô tình xưa. Chỉ do ta kém sức kém tài, làm nàng chịu khổ bao ngày. Sáng mai này nơi triều nội, thiếp sẽ rửa sạch hàm quan. Như Phúc, lý ra ta phải tìm Hỷ Nhi sớm hơn. Chàng đã tận sức thì làm sao thiếp lại trách chàng cho được. Ta trông nàng gầy đi nhiều lắm. Chắc mấy ngày rồi nàng không có được giấc ngủ bình yên. Đến đây, hãy ngã vào lòng ta, chợp mắt một lúc trước khi trời sáng. Thế Trung, chàng hát cho thiếp nghe có được hay không? Thiếp rất thích được chàng ru thiếp ngủ. Được. Ta hát đây. Đây tiếng ca ru nàng say giấc đi, xin bóng đêm
mang bình yên ở lại. Cơn bão giông đó đài thân má hồng, nghe xót xa nghẹn ngào tan nát lòng. Cao thế trung lãnh mệnh, thế tử của khanh khư quân Phạm Thượng, tổng đế cơ lộng giả thành chân. Nếu như khanh không đại nghĩa diệt thân, toàn gia quyến xử tru di tam tộc. Làm sao ta xuống tay, người tôi yêu đã ngó sai. Ta chỉ mong cho thời gian đứng lại, cho lứa đôi đẹp tình trong đêm này. Nếu qua đêm nay nàng vẫn còn sống thì cả nhà ta phải thọ an tru di. Như Phúc, ta yêu nàng, nhưng cha mẹ ta và mấy chục mạng người của Cao Gia, họ vô tội, họ vô tội. Như Phúc, đừng hãy tha lỗi cho ta. Thế Trung, chàng định làm gì? Tại sao chàng lại muốn giết Thiếp? Như Phúc, ta dòng dậy quan trái đeo vào Như Phúc đế cơ. Chàng nỡ vô tình đoạn duyên lứa đôi trút bay phần kỳ thiếp nào lối gì. Xin nàng đừng trách ta, riêng nỗi niềm khó nói ra. Ta yêu nàng yêu thiết tha, nhưng làm sao nghĩa ơn vuông tròn, tình yêu sao lương toàn. Ai xui mình vàng dơ gió mưa phù phàng, yên quanh đôi đang hương nguyện ra tan. Đêm qua chút đến nước ba sinh thề thủy chung, những ước mong đôi mình yên quanh giao kề. Nhưng vì sao những tâm dung phụ cuối câu thề hay là yêu chỉ trên mỗi thời gian khiến ai quên rồi. Trao tơ ai đến chết không phải tình trúc mai, xót bay cho ai trong dạ mai u hoài. Nhưng trời xanh lá lại do tạo hóa an bài. Lời yêu lúc xưa không hề đổi thay, nàng đừng buông những câu đắng cay. Sao đành tâm dứt đi duyên đâu, lòng nghẹn ngào không nói nên câu. Thánh quân lên truyền nàng cảm án gia hình, nhờ tay ta mở lối âm ti. bàng hoàng như cơn mơ khi nghe linh phán quyết giữa chúng cuốn chương cảm chung đời. Trời
quyên ương lìa đôi hương, nước mắt như mưa tuôn trong lòng. Nhưng vì sao những tâm đoạn tình, ngài trùng phụng như giấc chim bao. Xuất thân cơ hàng lòng ngôn giữa con gian, tội khi quân như phút điêu mà. Chẳng phải Hỷ Nhi đã gặp Hoàng huynh rồi hay sao? Tại sao lại như vậy? Thiếp muốn gặp Hoàng huynh, thiếp muốn cùng Hỷ Nhi đối chất. Như Phúc, Hỷ Nhi đã chết. Chết? Phải, con người đã giết Hỷ Nhi để diệt khẩu. Ai đã giết Hỷ Nhi? Ai lại muốn hại thiếp? Người đó không ai xa lạ, chính là đương kim hoàng thượng. Tại sao Hoàng huynh lại muốn đoạn tình huynh muội? Thiếp là em ruột của người mà. Ngày rời Kim Bang, Tống quốc nàng liều thân tìm về. Nào ngờ thiên công xuôi hồng nhan phái dương tham hình. Lòng người sâu hiểm chiếu vua ban dứt câu thầm tình. Ân khúc chưa tan, do lẽ nào đời dương khổ sâu. Hoàng huynh sao nỡ ban án hình, muội xa thế gian. Mười mấy năm lưu lạc Kim Bang, nay Thái hậu cũng đã trở về. Tống quốc về bảo vệ danh dự hoàng gia, mà hy sinh Như Phúc để bí mật mãi chôn sâu dưới đáy hoàng môn. Mối nhục tình kháng làm tan nát cơ đồ. Nàng và Thái hậu đều bị bắt vào Tẩy Y viện để làm trò tiêu khiển của quân Kim. Nay người ta bắt nàng phải chinh xuôi lặng im để che giấu nỗi ô nhục của đương kim Thái hậu. Hoàng thượng giết Hỷ Nhi cùng về giết cậu, cùng chương cùng tâm sâu như lòng dạ của con người. Vậy là chàng được lệnh hạ sát thiếp theo ý của Hoàng huynh. Hoàng thượng vì muốn giữ bí mật của Thái hậu nên đã lệnh cho ta tiễn nàng một đoạn sau cùng. Lẽ nào chàng nỡ xuống tay giết thiếp hay sao? Nhưng giữa nàng và mấy chục mạng người của Cao gia thì chúng ta chỉ có thể chọn một. Và chàng đã chọn. Phải, ta không thể vì tình yêu của mình mà liên lụy cả nhà ba họ. Ta không thể nào bất trung bất hiếu được, nên chàng đành trở thành người bất nhân bất nghĩa. Như Phúc, nếu chàng đã quyết định, thiếp cũng đành chấp nhận. Đành chia biệt tình đầu, riêng ta phải ôm thương sầu. Tháng mấy tan dòng ngơ
ai ơi ru nàng giấc mơ ngàn thu. Kẻ ở người đi vì tôi quên thề, dòng phụ tình nàng. Vậy thì chàng hãy siết chặt dòng dây để đôi ta dứt tình phu phụ. Nếu phải chết trong tay đau phụ thì thiếp chỉ mong sao được chết dưới tay chàng. Yên nhàn lìa tan vì mưa gió phủ phàng, thoát khỏi kim băng trở về Tống Quốc, sống cạnh bên chàng là những ngày tháng bình yên. Ngỡ rằng đời sẽ hạnh phúc triền miên, nào ngờ kéo ra hồ tan mình chia xa mây mây. Hữu ý qua rơi sao vô tình, nước chảy cuốn cánh qua trôi theo dòng xoay của cuộc đời. Chàng hãy ra tay đi, ra tay đi. Dây quang nhớ tên, tay rung mắt nhòa, lệ sâu tuôn rơi. Lìa dương gian khói âm thiếp chậm chân dời, tâm không quán hờn. Chàng đừng đau thương. Dương Phúc, nàng hãy rời khỏi đây đi. Đi đi, đi càng xa càng tốt. Rời khỏi Lâm An để thân bình an, phu thê đoàn nghĩa dứt tình từ đây. Nếu quang sang mịt mờ, chờ đây tâm mong chờ. Giờ quanh yến lìa đôi, lời thề theo gió trôi. Có thương có yêu chỉ mong kiếp sau trút mài, nỗi duyên mình đang dang dở. Tình như phút để cơ còn lại trong giấc mơ. Xa đế kinh đăng trên tìm đường đào sinh. Nghịch ý thiên nhang trái ngang đành mang, trăm năm hẹn ước nỡ nào lìa tan. Nếu thiếp xa cung hoa, khổ đau dương thân gian. Thề xưa mãi nặng mang, đồng sàng chung quách quan. Thủy chung chẳng phải bế dâu vẫn không đổi thời, chỉ mong tròn duyên kim cái. Mặt sông gió cuồng phong, mặt phong bơ bao dông. Thiếp quyết tâm bên chàng dấu
Nàng hãy nghe ta. Đi đi. Để nàng trốn là do ta tắc trách. Chỉ cần Cao Thế Trung không còn trên thế gian này nữa thì hoàng thượng không thể nào xử tội Tru Di. Đi đi. Không. Đi không. đi. Đi đi. Thế Trung, tại sao chàng lại làm như vậy? Ta đã biết quá nhiều. Dù nàng có hy sinh thì hoàng thượng cũng không thể nào tha cho ta được. Nếu đã vậy thì Thế Trung. để ta dùng mạng của mình để đổi cho Như Phúc. Đừng. Nàng đừng khóc. Chẳng phải dù có chuyện gì, chỉ cần ta hát cho nàng nghe thì nàng sẽ không buồn nữa. Thế Trung. Ngàn lá chen qua suối uốn quanh đồi núi, làn gió im tiếng trăng lén nghe đôi mình hẹn hò yêu đương. Trời đất thênh thang, đôi lứa chung nhịp thơ. Tình đã lên tiếng dù bão dâng ngang trời, không hề xa. Thế Trung. Ngàn lá chen qua suối uốn quanh đồi núi, làn gió im tiếng trăng lén nghe đôi mình hẹn hò yêu đương. Trời đất thênh thang, Trời đất thênh thang, đôi lứa chung nhịp thơ. đôi lứa chung nhịp thơ. Tình đã lên tiếng